Nếu bạn muốn biết khi nào một công nghệ thực sự bước qua ranh giới của sự nguy hiểm, đừng nhìn vào các bảng điểm benchmark. Cũng đừng nghe các nhà phân tích trên mạng hô hào về ngày tàn của dân viết code. Hãy nhìn vào khoảnh khắc những kẻ tạo ra cỗ máy bắt đầu sợ hãi chính thứ họ vừa làm ra. Khi người thợ cơ khí không còn háo hức quảng cáo hình dáng chiếc xe, mà đột nhiên lắp thêm 5 tầng khóa lên vô lăng, vá dày cửa kính và thì thầm với nhau về tính sát thương. Đó là lúc tương lai đã đổi nhịp. Gần đây, nếu tinh ý quan sát hành vi của các phòng thí nghiệm AI hàng đầu thế giới ở tuyến đầu, những nơi như Anthropic chẳng hạn, bạn sẽ thấy một sự sụt giảm nhiệt độ rất bất thường. Thay vì những buổi ra mắt rình rang, khoe khoang việc nền tảng AI mới nhất đã vượt qua kỳ thi luật, hay lập trình nhanh hơn bao nhiêu phần trăm, họ bắt đầu giữ nhịp và giấu nhẹm các phiên bản mạnh nhất. Dòng ngôn từ của họ đột ngột thay đổi. Từ giọng điệu của một đội ngũ chuẩn bị ra mắt sản phẩm, họ chuyển lạnh toát sang ngôn ngữ kiểm soát. Họ bắt đầu nói về năng lực mạng, về tấn công tự chủ và về những ngưỡng an toàn mà nếu chọc thủng, thiệt hại là không thể đảo ngược trên bình diện quốc gia. Đột nhiên, họ không còn cư xử như những kẻ đi bán phần mềm kiếm tài trợ. Họ cư xử như những người đang rón rén cầm trên tay một vật liệu nổ và tự hỏi liệu cái hộp chứa có đủ kín trước khi tuồn nó ra vỉa hè hay không. Câu hỏi là, vì sao một AI nói chuyện hay, làm toán cực kỳ tốc độ lại không đáng sợ bằng một AI tự chủ? Ở các thế hệ trước, AI là một công cụ thụ động cực kỳ thông minh. Bạn hỏi, nó trả lời. Bạn sai nó viết một đoạn mã, nó sẽ viết. Dù cho đoạn mã đó chứa lỗ hổng bảo mật đi chăng nữa, thì người thực thi, người nhắm mục tiêu, người cắm chìa khóa vào ổ, vẫn phải là con người. Nhưng sự hãm phanh hiện tại ở các lab xuất phát từ một ngưỡng mới vừa bị chạm tay tới. Năng lực khai thác tự chủ, Autonomous Exploitation. Đó là khi cỗ máy không chỉ viết ra công cụ bẻ khóa, nó có thể tự rà quét xem hệ thống nào trên thế giới đang mở lưới, tự tìm ra một cánh cửa vắng, tự lách qua lớp bảo vệ và tự thi hành toàn bộ một cuộc tấn công hệ thống chuyên nghiệp. Mà không cần bất cứ ai mớm lời hay chỉ việc ở các khâu trung gian. Nó biến một khuyết điểm phần mềm từ một tai nạn cục bộ thành một vũ khí có sức tàn phá ở cấp độ cấu trúc hạ tầng. Và khi một công cụ có năng lực tự lanh lẹ phân tích điểm yếu mạng được đặt vào tay bất kỳ kẻ nào biết gõ bàn phím, luật chơi của toàn bộ hệ thống số thế giới sẽ lập tức sụp đổ. Vấn đề cốt lõi nằm ở chỗ, đám đông vẫn đang nhìn AI qua lăng kính của sự tò mò vô hại. Chúng ta vẫn lên mạng cãi nhau xem nó vẽ bức tranh này có đủ giống thật không, nó viết email trả lời sếp có đủ tự nhiên không, và liệu sang năm máy có thay người làm kế toán hay không. Sự ngây dại đó tạo ra một điểm mù chết người trong cách xã hội đánh giá năng lực của quả bom lõi. Chúng ta phớt lờ thực tế rằng khoảng cách giữa năng lực thao túng của phòng lab và sự thích ứng của xã hội bên ngoài đang bị kéo căng đến bức bối. Khi những bộ óc thiên tài hung hãn nhất về công nghệ, những người có lợi ích tài chính khổng lồ trong cuộc đua tung sản phẩm giành thị phần, lại chấp nhận dừng lại một nhịp, cắn răng giấu mẫu thử vào sâu trong két sắt, nghĩa là họ đã nhìn thấy một thứ gì đó cực kỳ tăm tối dưới đáy vực. Chỉ là ở bên trên miệng hố, chúng ta vẫn đang mải mê nhảy múa và khen ngợi AI làm thơ rất mượt. Có một chỉ báo chiến lược mà những người biết đọc gợn sóng tương lai luôn phải thuộc nằm lòng. Hành động hãm phanh của những kẻ vốn sinh ra để tôn thờ tốc độ chính là một tiếng còi báo động hoang dại và sắc bén nhất. Khi người làm ra cỗ máy đổi từ khao khát phân phối sang e dè kiểm soát, khi họ bỏ chữ bán hàng và dùng chữ vùng chứa, mọi lời cam đoan của truyền thông đại chúng đều trở nên sáo rỗng. Hãy đọc hành vi trì hoãn có chủ đích ấy như dấu hiệu cho thấy một ngưỡng an toàn cốt lõi đã bị đục thủng. Trật tự hệ thống số đang rung chuyển ngay sát vách. Đừng chờ đến khi đám đông hoảng loạn mới bắt đầu tìm hiểu cơ chế. Chào mừng bạn đến với kênh The Foresight Report. Bạn có thể đăng ký kênh vì ở đây ta luôn nhìn vào các tín hiệu ngầm dưới đáy, sớm hơn đám đông một nhịp.